tất cả mọi người, xin chào tất cả bà con. Thì, sau một thời gian khá là dài để thực hiện ước mơ của mình và cũng là thực hiện cái công việc chăm sóc cho khách hàng từ bao nhiêu năm mình luôn ấp ủ những cái là ước mơ của mình là mình thực hiện mình sẽ mở một cái cửa hàng và mở một chi nhánh, mở một chuỗi hệ thống sửa chữa và bảo dưỡng xe máy. Thì cũng nhờ vào cái sự tin tưởng của khách hàng, nhờ sự ủng hộ của tất cả mọi người, thì hôm nay thì cửa hàng Thành Đạt Thiên Mô Tô, cửa hàng thứ 5 đã được ra đời ở địa chỉ là 1380 đường Quang Trung, phường Quảng Phú, thành phố Thanh Hóa. Thì với một đội ngũ nhân viên kỹ thuật chất lượng và có tay nghề cao, luôn luôn mang đến cho quý vị và khách hàng một sự an tâm về trải nghiệm về dịch vụ, và luôn luôn mong muốn bản thân thay đổi và luôn luôn anh em thay đổi, và luôn luôn muốn là khách hàng sẽ được phục vụ một cách tốt nhất với một vai trò là một người phục vụ nhân dân, phục vụ khách hàng trên cả nước. Thì là Mô Tô luôn luôn muốn xây dựng một cái hình ảnh tốt, sẽ là một hình ảnh đẹp trong lòng người dân. Chúc mừng Mô Tô Thành Đạt!